Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi tập 114 kết thúc, Thạch Hạo cùng Đả Thần Thạch đã thành công tìm được cho mình đường đi tới thượng giới. Tuy nhiên, do thân thể bị trọng thương trong thông đạo, bởi vậy vừa đi lên thượng giới, Thạch Hạo trong lúc dùng sức chiến đấu với mấy con ốc sên, anh ấy đã ngất đi. Rất may sau đó, anh ấy đã được đưa về chữa trị. Thạch Hạo cũng nhanh chóng tỉnh táo trở lại. Tiếp theo, thành công thực hiện quá trình niết bàn, Thạch Hạo liền lột xác và trở nên khôi ngô anh tuấn hơn rất nhiều. Tuy nhiên, thời điểm Thạch Hạo tới đây cũng là lúc cuộc chiến tuyển chọn dũng sĩ cho đại chiến giữa các châu cũng bắt đầu. Bởi vậy rất nhanh, những thiên tài trẻ tuổi cũng đã có mặt và tề tựu đầy đủ tại nơi này. Đầu tiên là người của Tiên Điện, kế tiếp là chủ thân Nguyệt Thiền Tiên Tử, sau đó là ma nữ cùng Thiểm Điện Tử và cuối cùng là Đằng Nhất, người của tộc Hỏa Kim. Có thể nói, sự xuất hiện này là dấu hiệu cho một cuộc đại chiến rất khốc liệt. Bởi vậy, vừa khi gặp nhau, những vị thiên tài kia đã liền cùng nhau thử sức một chút. Nương theo đó, cuộc chiến gay cấn giữa người của Tiên Điện và Đằng Nhất, người của tộc Hỏa Kim cũng liền diễn ra. Trong tay hai người họ, chiến kích cùng khí thế âm dương lạnh lẽo cũng không ngừng va chạm, khiến trời đất như rung chuyển. Ở bên cạnh, thấy vậy, ma nữ cùng với Nguyệt Thiền Tiên Tử cũng đại chiến, trong tay họ pháp khí không ngừng đánh về phía trước. Có thể nói, cuộc đại chiến giữa những nhân vật trẻ tuổi làm Thạch Hạo không khỏi nóng máu, nhất là khi nhìn thấy chiến kích cùng những bảo vật. Lúc này, Thạch Hạo chỉ muốn lấy đi toàn bộ đồ tốt của đám người kia mà thôi. Tuy nhiên, anh ấy lại không thể lộ diện, bởi vậy vẫn cẩn thận quan sát. Còn đám thiên tài trẻ tuổi kia, sau một hồi quyết chiến, bọn họ cũng liền dừng lại, tất cả chúng muốn tìm hiểu về thực lực đối phương mà thôi. Còn Thạch Hạo, ở tại nơi này, sau một thời gian dạo chơi, anh ấy rốt cuộc cũng tìm được đồng bọn, lần này là một con chim. Sau đó, anh ấy liền đặt cho nó một cái tên mới là Tứ Bạch và cùng con chim kia đi tìm hiểu về nơi này. Và cũng trong lúc đó, tin tức về Tam Thế Đồng Quang cùng cung điện Chí Tôn đột nhiên xuất hiện đã làm nơi đây xôn xao một hồi. Bởi vậy, không chỉ đám người thượng giới mà ngay cả Thạch Hạo cũng cảm thấy rất tò mò. Thế nhưng, câu chuyện về nó rất ít người biết. Cuối cùng, Thạch Hạo đã quyết định rời khỏi Chu Thôn và đi tới địa phương nơi Bất Lão Sơn tọa lạc một chuyến. Và quả nhiên, khi Thạch Hạo tới gần, anh ấy đã liền nghe được một số tin tức rất hữu ích. Tân Hạo, em trai anh ấy đã trở thành thiên tài. Còn phụ thân Thạch Tử Lăng sau khi đi lên thượng giới đã liền đại náo Bất Lão Sơn, cuối cùng là đi tới đảo Ác Ma tìm kiếm thứ gì đó rồi lại trở về. Nghe được tin này, Thạch Hạo liền suy đoán phụ thân đã đi tìm tổ phụ Thạch Trung Kiên của mình. Bởi vậy, Thạch Hạo đã quyết định đổi tên mình thành Hoang Thiên và khởi hành đi tới đảo Ác Ma để tìm kiếm tổ phụ. Nên theo thời gian trôi qua, Thạch Hạo rất nhanh cũng đi tới được đảo Ác Ma. Tại đây, trên một con thuyền lớn, Thạch Hạo cuối cùng cũng tới được nơi mình cần. Thế nhưng ở nơi này rất kỳ bí, hơn nữa phần lớn đều là lao tù, bởi vậy nơi đây cực kỳ nguy hiểm. Suy nghĩ một hồi, cuối cùng Thạch Hạo chọn đi tới lao tù. Và rất nhanh, ngay khi đi tới nơi này, Thạch Hạo đã liền nghe được tin tức về tổ phụ Thạch Trung Kiên của mình. Khi trước, ông đi lên thượng giới có mang theo một viên thần đan, thế nhưng trước khi bị phát hiện, ông đã đưa cho A-man ăn nó. Bởi vậy, ông đã bị người của tần tộc đẩy tới đảo Ác Ma. Thế nhưng, sau khi bị nhốt tại đây, ông đã tự mình chặt đứt xiềng xích giam cầm, sau đó phá ngục và thoát đi. Biết được tin này, Thạch Hạo rất phẫn nộ, thế nhưng cũng có chút vui mừng bởi vì tổ phụ vẫn còn sống. Tuy nhiên, sau khi biết tin này, Thạch Hạo vẫn chưa rời đi, cảm nhận nơi này có nhiều đồ tốt. Bởi vậy, Thạch Hạo cũng liền gọi Đả Thần Thạch ra ngoài. Sau đó, hai người liền bày ra một trò hết sức liều lĩnh, đó chính là mở ra hắc ngục và thả tất cả đám phạm nhân kia ra bên ngoài. Thế nhưng Thạch Hạo không biết bên trong đó còn áp chế một vài chân thần thời thượng cổ. Bởi vậy, thời gian trôi qua, Thạch Hạo cùng Đả Thần Thạch vẫn tìm cách phá ngục. Và tất nhiên, thời gian trôi qua, dưới sự phá hoại của Đả Thần Thạch, lao tù nơi giam giữ đám tù nhân kia rốt cuộc cũng rung động. Có không ít người lợi dụng cơ hội đó đã chạy thoát. Còn Thạch Hạo, nhân cơ hội đó, anh ấy cũng tìm được một vài món đồ tốt ở tại nơi này. Có thể nói, lần đi lên thượng giới này, Thạch Hạo đã liền khiến nơi đây náo loạn một hồi. Và liệu rằng tiếp theo anh ấy sẽ làm gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là kết thúc rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.